this is for the operators and of course also for you to understand. With these steps here, I can influence the system how much, or I can lower the LEL level if I want to. If I run the system in step 0, I have circulation air all the time in my drying Yeah. hood. And if the level of the LEL is going too high, I can manually add some fresh air into the system. This is what I do if I switch to step 1 or step 2 or step 3. More and more and more fresh air. And then the LEL level goes down. Ông kêu là cái này nó có mấy cái chế độ này, tức là khi mà em chạy ở step 0 thì lúc đó là cái van trên kia, cửa kia đóng hết. Nó đóng, hoàn toàn đóng. Thì lúc đó là chỉ có nội bộ ở trong cái thằng dryer này nè, là cái không khí nó luân chuyển trong đó thôi, chứ nó không có giải phóng được thằng cái hơi dung môi đi ra ngoài. Thì đó tùy theo cái mức độ mình chạy, thì lúc đó nếu mà nó tăng thì lúc đó mình sẽ mở mấy cái này theo cái bước mà càng step 1, step 2, step 3, càng cái step là càng cao thì cái lượng hơi, cái lượng không khí ở ngoài nó vô càng nhiều thì thôi. Cái này là của nó là mình một của nó chạy chậm đây bình thường mà đây nó nhanh. Không phải chậm bình thường nhanh, mà là cái cửa nó mở như vậy, cái cửa đang đóng như vậy nè, nó mở ít hay mở nhiều, hay nó mở góc mở của van mở chứ không phải là tốc độ. 70-50% hay 75%. Nó là bước, nó gọi là step, tức là cái bước này em đóng hoàn toàn hoặc là em mở một ít, mở nhiều nữa, mở hết fully luôn. Nhưng mà cái set này là dựa theo cái gì? Step gì? Không, nó chỉ có em chỉ chọn là nó sẽ tự động, nó sẽ mở theo đúng cái góc của nó. Thế là nó quy định mình rồi. set cố định đúng không? Cái này là người vận hành họ sẽ làm, nhưng mà mình phải hiểu theo cái nồng độ dung môi. Không, nó không tự động. Chừng nào em chọn cái ở dưới cùng nó mới theo tự động. Còn hiện giờ mình đang chọn là nhiều khi nó tăng cao quá, đột xuất vì lý do gì đó mình không biết, tăng cao quá hoặc là mình thì mình có thể mình mở cho nó ra, cho nó đẩy hết. Okay. Yeah. And then we have the LEL control mode. Do they know what we need this for? Why we have LEL control mode? Ông hỏi tụi mình có ai biết cái chỗ LEL control mode đó là để làm gì không? Automatic open the... Yeah. And you know why we have this? Không hiểu. So what is the reason for safety? No, it's not for safety. It's for energy saving. And also later you have maybe your incinerator. So the air goes not into atmosphere but into one system which is recovering solvent or burning solvent. These systems, these incinerator or afterburner or whatever kind of filter you have, they need solvent in the air. So you cannot just switch everything to step 3, then you are very low. With everything is good, but it's a lot of air. A lot of air is energy consumption. If you add fresh air, you need to heat up. It's also energy. And if you run this huge amount of amount of air into this incinerator, the incinerator cannot work efficient. Ông kêu là cái chế độ mà LEL control đó, và tại sao có đó là cái đó để tiết kiệm cái năng lượng. Bởi vì sao? Nếu mà cái người vận hành họ muốn chọn chế độ an toàn, họ cứ để cái step 3 họ chạy. Lúc đó thì hơi nó rất là nhiều, mình lấy hơi không môi trường rất nhiều, và như vậy thì không khí đi ra ngoài á thì nó vừa có tốn dung môi, đúng không? Dung môi của mình bị cái hơi kéo ra ngoài nhiều là tốn dung môi. Cái thứ hai nữa là cái thằng dryer của mình á cũng phải chạy để bảo đảm nhiệt độ, để bảo đảm cái nhiệt độ để mình sấy cái phim. Thì lúc đó là mình mất nhiệt thì cái thằng dryer nó phải làm việc nhiều hơn để nó bảo đảm cái nhiệt độ cho mình chạy. Thì như vậy á là nó sẽ làm cái chuyện là mình hao tổn năng lượng nhiều, cho nên người ta mới làm ở chế độ là LEL control. Cho nên là đừng có lợi dụng cái chuyện là bọn 3S lúc nào cái step 3 lúc nào cũng mở hết fully để chạy cho nó an toàn, nó không đi LEL control là nó tự động. Đúng rồi. Ok. Yeah. So usually the best way is to run all units in LEL control, and a good value normally is 25%. Cái giá trị tham khảo tốt nhất là cái thằng này ở chế độ LEL control, và cái giá trị này nó khoảng 25%. Ok.
Yeah. Then you keep the exhaust air volume very low, and a lot of, let's say, and it's loaded with a lot of solvent. Đó, thì ở cái chế độ đó thì là cái thằng solvent của mình đó là nó tốt ít nhất là cái chuyện mà nhiệt độ của mình nó cũng không bị loss nhiều. Là ở cái chế độ nó là đảm bảo nhất. Đúng rồi. Yeah. So the LEL control system starts to measure. If it's at 10%, it closes slowly, fresh air flap until it reach this here. Or it cannot reach because you have so less ink inside. Then it closes down and then it's running in step 0 then. Tại vì ông đó kêu là khi chế độ area control, tức là khi nó dựa trên con số này nó đo được thì nó sẽ điều chỉnh được cho mình cái độ đóng mở của cái van trên kia. Dựa theo vậy nó sẽ dễ. Yeah. And with 25% you have enough space to be for being stopped. Yeah, so if you put some solvent inside, or if you increase the speed a little bit, it can go up 5-10% and it's not reaching the alarm. You can go higher, but as higher you go, as far you go to the limit, and if you put in here, let's say 35 or 34, then you have just 1% left, and then it will go into the alarm. So 25 is, I would say to 25. That is okay. Thì ông kêu là nếu mà em đặt lên là 34 chẳng hạn, thì lúc đó chỉ cần có 1% nữa là nó sẽ báo. Thì như vậy cái độ dung sai của em á, cái độ mà flexible, độ mềm dẻo, độ linh động của mình á trong quá trình chạy á, thì nó sẽ bị hạn chế đi. Thành ra khi em để 25 á thì nó lên nó có độ tăng lên. Tại mình nhiều khi tăng lên đột ngột mà, tại vì đôi khi cái chuyện mà mình chạy á thì vì lý do gì đó không biết, có thể mực nó vấn đề hay là có ai đó đổ dung môi nhiều hay là vì lý do gì đó thì cái dung môi nó cao lên. Thì nếu mình set ở đây 34% chẳng hạn, thì lúc đó 35% đã báo rồi thì nó còn 1% thôi, thì nó sẽ dễ bị cái chuyện là mình nó báo liên tục. Cho nên là mình thống kê tốt nhất là cái chỗ 25%. For the operator, one thing, if they have 1 or 2 units maybe, and they have a lot of ink, maybe full color, full coverage with a lot of ink, and when they speed up, they run into the alarm and it will stop the machine. Then they can see, okay, I have this unit and this unit is critical. Maybe my LEL control is too slow. As soon as I speed up, I get an alarm. Then I go and I switch them directly, maybe to step 2 or to step 3. Yeah. Then I know that it's too much ink and too much solvent. LEL not good for the LEL control. I switch them directly to 3. Okay. This is kêu là a cái người vận possibility. hành có thể là vì chạy cái bài nào đó mà cái chỗ đơn vị đó mà mình phủ mực nhiều thì cái độ LEL nó sẽ cao lên, thì lúc đó cái thằng này á, nó sẽ báo nó mực nhiều quá nó sẽ báo, thì lúc đó có thể người vận hành sẽ chuyển sang cái chế độ là 2S hoặc là 3S, nó sẽ 2 tiếp 3 để mà nó mở cái cửa cho nó coi như mình ép nó mở luôn, để mà nó lấy được hơi càng nhiều giải phóng cái chỗ cái đơn vị đó nó có nhiều khí càng tốt để khi mình đó thì cho nó cái giảm xuống. cái này nó sẽ giảm xuống. Đúng rồi. Đó, thì đó là cách của người vận hành. Thì tụi em biết So this possibility, you know, we can open. We have two drying hoods. If we open now, we have drying hood number 1 and drying hood number đơn vị 2. của mình nó có hai cái vùng làm sấy, hai cái vùng sấy, hai cái ổ sấy đúng không? Vâng. Thì á em có thể mở ra là cái này đó là em bấm này. Đó, thì nó sẽ ra để mình set hai cái nhiệt độ của hai cái vùng khác nhau, cái nhiệt độ của LEL ở hai cái vùng khác nhau. Zone 1, zone 2 của một đơn vị. Yeah, the controller is only in unit number 1. Only where the web is running first. There we have the solvent analyzer, because we say in the second one is not critical. We don't need to have. Ông kêu là cái thằng LEL của mình nó chỉ đo ở cái vùng zone 1 thôi. Tại vì zone 2 nó không cần đo. Nó không tiếp để đo. Cho nên nó chỉ là In the second one, the ink is already so dry that there is not critical amount of solvent in the air. Nó không có nghiêm trọng, cho nên là nó không. And that's also the reason why we cannot change this to step 1 or step 2. Only in first có one. thằng này em thấy chỉ có thằng này nó làm chọn thôi, thằng này nó không có. Nha. Zone 2 không đo. Như đó ở zone 1.
Okay, that's it for operator Đó, and đó for là cái operation. phần cơ bản mà mình hiểu của người vận hành nó là như vậy. So now we go to the unit. Rồi bây giờ mới là cái phần mà mình tới